Isa ang sining ng Asya sa paggamit ng kahoy. Sa bansang Vietnam, tampok ang smoked bamboo carvings na matagal nang ginagamit sa pagdidisenyo. Alamin kung paano ito ginagawa sa ulat ni Dina Pagibita. Narinig nyo na ba ang smoked bamboo carvings? Marahil mangilan-ngilan lamang ang labis na nakakaalam tungkol sa nasabing uri. Ngunit alam nyo bang sa bansang Vietnam, isa ito sa itinuturing na unique fine art. Ideya ito ng ilang manlililok sa Xuan Lai sa northern province ng Vietnam upang i-preserve at ipakilala ang tradisyonal na bamboo craft. Hindi basta-basta ang ginagamit ng mga kawayan upang magawa ang smoked bamboo carvings. Kinukuha pa kasi ito sa bulubunduking parte ng probinsya. Pagkatapos makuha, ibababad ito sa tubig ng may 3 buwan para maging mas matibay. Saka ito pauusukan sa loob ng 13 araw. Matapos ang proseso, mangangamoy na parang nasusunog na straw ang kawayan at magiging dark brown o black na ito na siyang pangunahing kulay ng paintings. Treo hun khói thì cũng cả hàng trăm năm rồi, nhưng những năm cách đây 15 năm về trước thì chúng tôi cũng đã ở làng Xuân Na thì cũng nghĩ ra là mình đưa cái chất liệu tranh vào với cái treo hun khói này xem thế nào. Thì cũng rất may mắn là khi chúng tôi ý tưởng đó là nảy sinh cũng như được sự hỗ trợ cũng như được sự đóng góp của những anh bạn bè và cũng thị hiếu người tiêu dùng hiện thời thì giờ chúng tôi phát triển tranh rất tốt. Ang kawayan ay matatagpuan sa maraming bansa sa mundo, ngunit sa Vietnam lamang matatagpuan ang smoked bamboo na hindi ginagamitan ng anumang makina o kemikal. Với tre thì đưa cái dòng tre hun khói vào cái tre của tranh dân gian thì rất là phù hợp. Trên toàn thế giới ở đâu làm cũng có tre, có rất nhiều nơi làm tre. Thế nhưng mà mỗi Việt Nam mình có một tre hun khói, đặc biệt là cái tranh tre hun khói này là đặc biệt hơn khác loại dòng tranh khác là hun khói là hoàn toàn làm thủ công bằng tay cả, không can thiệp một chút máy móc nào hoặc hóa chất nào cả. Bilang panghuling hakbang para tuluyang mabuo ang isang smoked bamboo carvings, inuukit dito ang iba't ibang larawan. Si Nguyen Tiha, 5 taon nang umuukit sa kawayan. Kumpara sa paintbrush at papel, mas na-e-enjoy niya ang paggamit ng kawayan at maliit na kutsilyo sa pagpapahayag ng kanyang mga ideya. Công đoạn quan trọng nhất là mình tạo hình lên bức tranh rồi vẽ khắc hình của bức tranh lên đấy, rồi mọi người cạo. Khi cạo lên ấy, thì mọi người cạo theo cái nét mình tạo hình đấy. Cái màu hun thì chỉ có ở đây mới có, không ở đâu có cả. Bagamat maraming kakompetensya ngayon sa merkado, inaasahang muling tatangkilikin ang tradisyonal na uling, hindi lamang sa buong Vietnam, kung hindi sa buong mundo. Bây giờ thì 1-2 năm nay thì nó cũng trầm hơn là so với vài năm về trước. Trong làng thì cũng chỉ có 2-3 nhà làm thôi, không nhiều. Đây là nghề truyền thống mà, nên là mình cũng muốn nó phát triển rộng hơn nữa cho mọi người, nhiều người biết đến. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Dina Pagibita.